Chào mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay, gấp thép hộp hình chữ nhật, hai góc trên cùng một mặt phẳng. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch trên mặt phẳng front. Bước 2 là tạo thép hộp hình chữ nhật. Chọn tab Webman. Khe hở G1 là 0.5 mm. Sửa lại đường dẫn. Chọn điểm này. Sửa lại kích thước của thép hộp. Thép hộp 30 x 60 x 1.5 mm. Bước số 3, tạo thép tấm. Chọn tab Sheet Metal. Sử dụng sketch ban đầu. Direction 1. Chọn Up to Vertex. Chọn điểm này. Tương tự, Direction 2. Chọn Up to Vertex. Chọn điểm thứ hai. T bằng 1.5 mm và R là 1.5. Bước số 4 là xử lý mô hình và combine. Tạo sketch trên mặt phẳng front. Vẽ hai đường tròn. Cắt bỏ phần thép hộp dư. Sử dụng lệnh Extrude Cut. Chọn Throw on Board. Chọn Insert, Feature, Combine.
Chạy phẳng và kiểm tra. Chúng ta sửa lại mặt phẳng cố định. Edit Flat Pattern. Chọn lại mặt cố định là mặt này. Chiều dài thép hộp nằm theo tọa độ trục X. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Chúng ta có thể sửa lại chiều dài cạnh, góc gập bằng cách Edit Sketch. Sửa chiều dài 200 thành 300 mm. Góc 120 độ thành 150 độ. Thép hộp chữ nhật đang gập theo cạnh ngắn. Chúng ta sẽ sửa lại nếu mà gập theo cạnh dài. Edit Sketch của thép hộp. Thay đổi hai kích thước này cho nhau, chúng ta sẽ được 30 thành 60 mm và cạnh 60 thành 30 mm. Vậy là chúng ta có mô hình mới gập theo cạnh dài. Chúng ta chạy phẳng. Lưu file step. Mạo phần mềm Toolkit. Chọn file step mới lưu. Mô phỏng cắt.
Chọn số lượng là 2 ống. Và set focus. Xuất file cắt CNC. Đây là file cắt ống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết bài học. Các bạn đã ứng dụng bài học này vô sản xuất thực tế chưa? Có gặp vấn đề gì không? Comment bên dưới để mình biết kết quả nhé. Nhớ like, subscribe và chia sẻ kênh này tới mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.